Hello, hello, bonjour, bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với T2 YouTube channel. Video ngày hôm nay sẽ là một video về một thương hiệu không hề xa lạ với chúng ta. Đó chính là thương hiệu ngựa cam Hermes. Chắc là mọi người theo dõi thì cũng để ý rằng là dạo này T2 có vẻ nghiêng hơi nhiều về em ngựa cam, đúng không mọi người? Thì đúng là dạo gần đây mình có nhiều cơ hội để tiếp xúc với cả thương hiệu Hermes nhiều hơn về mặt sản phẩm. Trước đây thì mình đã từng chia sẻ với các bạn là khi mà mình còn làm mới ra trường ấy, lúc đó mình vừa mới tốt nghiệp xong á, thì mình làm việc trong một cái agency chuyên về tư vấn chiến lược cho các cái thương hiệu luxury cao cấp. Đặc biệt đó là dòng thời trang menswear của thương hiệu Hermes thì mình làm việc rất là nhiều. Trong đó thì có một cái mission là một cái project mà mình làm cho Hermes, đó chính là về cuir, atelier de cuir. Thì có thể nói đó là một trong những cái mission, một cái project mà mình có thể nói rằng đấy là một cái, đối với mình nó là giống như kiểu một bầu trời kiến thức luôn các bạn. Thì mình được hiểu rất rõ về cái atelier cuir của Hermes nó như thế nào. Thì đó chính là cái thời gian trước đây khi mà mình được tiếp xúc nhiều hơn với tất cả những cái gì về chiến lược, về những cái strategy của thương hiệu Hermes. Còn thời gian gần đây ấy, thì mình được một cái trải nghiệm rất là đặc biệt, đấy là đến gần hơn với cả những cái product, những cái sản phẩm của thương hiệu Hermes. Thì ở video này thì mình muốn chia sẻ với các bạn về cái kinh nghiệm của mình khi mà mình sử dụng hai cái sản phẩm này. Đấy là Kelly Sellier và Kelly Retourné. Thì có thể nói rằng là mình thời gian gần đây mình rất là may mắn nữa thì mới có thể làm được cái video này cho các bạn. Không phải có công sức đâu, không phải có chuyện là kiểu trải nghiệm sử dụng đâu, mà là còn phải may mắn nữa. Bởi vì là may mắn được sở hữu hai dòng da. Thứ nhất là da Epson, thì mình có làm một cái video trước đấy thì các bạn cũng thấy rằng là các cái túi Hermes mà mình sở hữu ấy hầu hết đều là Epson. Mà gần đây lắm thì mới tậu được một cái em Togo Retourné như này thì mình mới có cái sự trải nghiệm để làm cái video này cho các bạn ạ. Có một cái câu chuyện như thế này, rằng là khi mà mình bắt đầu mới là newbie của Hermes ấy, thì mình chỉ nghĩ trong đầu là thôi cố gắng mua được một cái túi Hermes là mình êm ấm rồi, không bao giờ đòi hỏi gì thêm nữa. Nhưng mà hầu như tất cả những con nghiện Hermes đều bắt đầu từ những cái suy nghĩ đó. Mình cũng thế, lúc đầu mình chỉ nghĩ là thôi ước mơ mua được một cái túi Hermes thôi đã là mừng lắm rồi. Lúc đó thì bất chấp nào là Birkin, nào là Constance hay là Kelly không cần biết, chỉ cần biết là một cái gì đấy, sở hữu một cái gì đấy được của Hermes thôi. Thì khi đó mình mua được một cái Constance sung sướng, thì là bắt đầu trong đầu mình nghĩ ra chuyện là giá như ngày nào đó mình được sở hữu một cái em Kelly, bất chấp Kelly gì cũng được, thậm chí 32 cũng được, 28 cũng được, cái gì cũng được. Rồi đến khi mà mình tậu được em này thì mình lại nghĩ đến cái nọ cái kia. Đấy, nó cứ như vậy, nó thành một cái dòng chảy. Thì hầu như mình đều đọc tất cả các cái blog với forum ấy, thì hầu như là mọi người ai cũng vậy. Thì hầu như những cái con nghiện Hermes ấy đều bị cái trò này, đều bị lôi cuốn vào cái việc này mọi người ạ. Thế cho nên là rất là khó để mà có thể dứt ra được. Thế nhưng các bạn nào chưa bị vướng vào cái chất độc màu da cam này thì nên tránh xa ra một chút để cho nó đỡ bị phiền toái sau này. Bởi vì bây giờ nói thật với các bạn là mình kiểu như là bị thành một cái cảm giác như là mình cứ bị thiếu cái gì, mình cứ phải cố gắng vì một cái gì đó mà thực sự là không có cái túi mình không chết, nhưng mà mình bị thích vậy. Thế thôi, biết vậy thôi. Ok, còn video ngày hôm nay ấy, thì mình muốn chia sẻ với các bạn một số những cái sai lầm nhiều bạn cũng sẽ gặp phải. Cái việc đầu tiên khi mà các bạn plan để mua một chiếc túi Hermes ấy, thì các bạn sẽ phải nghĩ đến rất nhiều thứ. Mà đầu tiên ấy, thường là các bạn sẽ nghĩ là Kelly hay Birkin. Thì cái này mình đã làm hẳn một cái video so sánh rồi các bạn nhé. Tiếp theo đấy là các bạn sẽ chọn đến màu gì thì sẽ hợp với cả mình. Thường ấy thì mọi người sẽ chọn những cái màu rất là classic, giống như kiểu là màu đen, hay là màu đây, cái màu này là màu gris étain hay màu Etude. Mọi người sẽ chọn cái màu Etude nhiều hơn là gris étain. Còn như mình thì mình sẽ chọn màu gold, nhưng mình thích màu gold hơn, bởi vì mình thấy là cái việc mà mình có cái màu gold nó adding vào cái look của mình. Bởi vì mình thường là mình hay mặc những cái bộ đồ rất là màu sắc và sặc sỡ, thì mình thấy là cái màu gold này nó cũng góp phần làm cho cái cây thông Noel di động này ấy, nó có một cái phần nào đó classy hơn một chút. Đó, thì đấy chỉ là những cái bước đầu tiên thôi, nhưng sau đó các bạn sẽ nghĩ đến loại da nào, và rồi đến tiếp tục đấy là đến dáng nào, dáng túi nào. Thì thường nói thật với các bạn là cái dòng túi Sellier này thì đây các bạn, mình để cho các bạn thấy, thì trong các cái sản phẩm của Hermes thì sẽ có hai dòng, đấy là dòng Retourné và dòng Sellier. Thì mình đã từng giải thích với các bạn một chút về cái thế nào là Sellier và thế nào là Retourné rồi. Thì chắc là các bạn, những bạn mà yêu thích Hermes thì chắc là cũng biết rồi, không cần phải đến tận xem những clip này của mình mới biết, đúng không? Nhưng mà nó cũng sẽ có cho các bạn thêm một cái chút cái thông tin. Trước đây mình nghĩ rằng là mình xem cái chuyện là Sellier với Retourné hoàn toàn chủ yếu là do cái dáng của nó thôi mọi người. Mọi người chỉ quan tâm đến cái dáng
của cái túi này thôi. Nhưng mà thực ra để chọn cho mình một cái túi Hermes ấy, nó không đơn giản là chỉ có thế mọi người ạ. Đây là một cái túi Serlier. Thì mình sẽ quay sát lại cho các bạn thấy. Mình thấy là cái túi này mình đã diễu đi diễu lại rất nhiều lần rồi, và mình cũng đã có làm review về cái da Epson rồi. Mọi người có thể xem lại những cái video của mình. Các bạn thấy rằng là ở đây cái chỉ, cái việc may, hàng may chỉ này nó kề hẳn ra ngoài. Tức là nó may lộ chỉ ra ngoài hẳn như thế này. Nói lộ chỉ, đây cái đường may của nó rất là rõ, hẳn thế này. Và cái dáng của nó ấy thì là dáng hình hộp, và nó rất là cứng cáp và đứng form. Đây dùng đúng từ đứng form. Về mặt loại da ấy thì Serlier nó rất là hạn hẹp về cái loại da sử dụng, chủ yếu chỉ là da Epson và một chút về cái da chef là da dê mà thôi, thì có làm theo cái dáng Serlier như thế này. Thì thường những cái dòng da mà cứng ấy thì mới được sử dụng để sản xuất ra những chiếc túi Serlier. Thì các bạn có thể thấy rằng là Serlier trên Birkin nó sẽ trông như thế này, và Serlier trên Kelly nó sẽ trông như thế này, mọi người hiểu không? Thì nó sẽ rất là cứng cáp. Đó, thì hầu như chúng ta đều mắc một cái sai lầm chung, đấy là khi mua một cái túi Hermes thì nghĩ ngay đến chuyện dáng đẹp. Nhưng các bạn quên đi mất một điều rằng là cái túi nó phải là một cái thứ mà các bạn có thể sử dụng được mỗi ngày. Thì một cái túi ở bất kỳ thương hiệu nào cũng đều phải gắn liền với cái việc sử dụng nó. Bởi vì mình thấy có rất nhiều bạn mua về xong kiểu như là thấy vẫn còn nguyên blister, vẫn còn kiểu như là như lau như ly mà có một cái vết xước thì có vẻ như là ối giời ơi vết xước. Không các bạn ạ, cái túi nó phải xước thì nó mới là cái túi của mình. Cái túi đấy nó mới mang cái sự mà gọi là cái sự trường tồn với cả thời gian, nó là phải như thế, nó phải sử dụng thì mình mới thấy được cái điều đó. Thứ hai ấy, đấy là về túi Serlier, và thứ hai là túi Retourné. Thì Retourné theo tiếng Pháp ấy, nó là một cái từ để chỉ cái việc mà lộn da ra, tức là cái khâu lộn ở bên trong. Thì đây, mọi người thấy rằng là cái đường may của nó đúng không? Người ta may ở đây xong người ta lộn ở bên trong, đây thực ra như thế này. Mình sẽ tháo cho các bạn xem. Đây, cái đường may chính của nó là ở bên trong này cơ này mọi người. Đó, nó may chính là ở đây. Đó, xong rồi người ta lộn ra bên ngoài như thế này để che đi cái đường may, chứ mà chúng ta sẽ không nhìn thấy cái đường may ở trên đường chỉ may ở trên những cái góc túi này nữa. Còn ở trên này là đường chỉ lộ là do Express, là người ta sẽ tự may như thế, là cố tình may như vậy cho nó đẹp. Thì mình đã dần giải thích ở trong cái tập đập hộp của mình rồi. Thì mọi người thấy rằng là cái em túi Retourné này thì trông nó có vẻ rất là mềm mại, bởi vì nó không phải là một cái dạng trục, kiểu nó không phải là cứng cái form về nhọn mắt như thế này, hai đầu trông nó đã mềm mại hơn rất là nhiều rồi. Thứ ba nữa là cái cách mà làm nên cái sản phẩm túi Retourné thường sẽ phải là những cái loại da soft, là da mềm. Thì ở đây chúng ta có rất nhiều lựa chọn về loại da, về cái em túi Retourné như thế này. Tuy nhiên là các bạn có thể thấy rằng là với cái em túi Serlier thì hầu hết những cái em túi cá sấu ấy, da cá sấu thì làm Serlier rất là đẹp đấy, thì mình cũng mừng hoặc như vậy. Và đặc biệt nữa là cái em túi Serlier này, nếu như các bạn để ý mà nhìn thấy thì mình cũng thấy rằng là không cần phải là chuyên nghiệp hay là cái gì mà cũng thừa hiểu rằng là cái để làm ra cái túi Serlier thì cái technique của nó chắc chắn là nó sẽ khó hơn so với lại cái em túi Retourné này. Thì thực ra đây là cái công thức, một cái phương thức mà người ta đã áp dụng khá là nhiều rồi, cho nên là khi mà các bạn thấy được cái bill, cái giá store của em túi này thì Serlier bao giờ cũng đắt hơn một chút so với cả Retourné. Thì đấy là chỉ là nhỉnh hơn một chút thôi, chứ không phải là nó đắt hơn nhiều, để thể hiện ra là cái sự mà cái độ complication của nó nhiều hơn một chút. Còn về phía size thì ở đây rất tiếc là mình không có hai cái túi Kelly 28 hoặc là hai cái túi Kelly 25 để so sánh với các bạn, nhìn cho nó rõ ràng hơn. Nhưng mà nếu mà các bạn xem những cái video khác ấy, những cái blogger khác, những youtuber khác người ta đã so sánh thì người ta cũng sẽ thấy rõ ràng một điều rằng là có thể là kể cả ngay cả khi cùng size đi nữa thì trong cái em Retourné nhìn nó vẫn bé hơn một chút so với cả em Serlier. Lý do vì sao? Bởi vì nó mềm mại hơn, nó không bị chìa ra ngoài, nó lộn vào trong mà, cho nên nó sẽ nhỏ hơn rất là nhiều, trông thì nhỏ hơn. Và cái thể tích mà mình đựng đồ bên trong á, thể tích ở bên trong này thì chắc chắn là cùng một size thì em Retourné nó sẽ đựng được nhiều thứ hơn là so với cả em Serlier. Thì đấy là mình muốn chia sẻ với các bạn như vậy về vấn đề size. Thế thì khi mà các bạn chọn một cái túi Retourné hay là Serlier thì bạn phải nghĩ ngay đến chuyện là các bạn mua cái túi đấy để làm gì, cái mục đích sử dụng của nó là như thế nào. Thì thưa với các bạn rằng là ngay từ đầu tiên mình không hề nghĩ cái chuyện đấy, mình cũng y chang như các bạn thôi, cũng phạm sai lầm y chang vậy, và cũng chỉ nghĩ rằng là tôi
mua cái Epson này bởi vì nó đẹp, trông cái dáng nó đẹp. Mà mình cũng nói luôn ở trong một cái clip unboxing của mình khi mà mình mua cái túi này đấy, mình cũng nói thẳng với các bạn luôn là mình không quan tâm đâu, mình chỉ quan tâm mỗi chuyện là tôi muốn có một chiếc Kelly Hermes bởi vì nó là một cái dạng như kiểu legend đấy, và tôi không quan tâm vì nó cần để làm gì. Nhưng sau một cái thời gian sử dụng thì mình thấy rằng là cái việc sử dụng em túi Kelly Epson này ấy, thì nó hơi bị cứng ở chỗ là khi mà bạn mở ra mở vào rất khó luôn. Các bạn phải kiểm nghiệm cái điều đấy, bởi vì mỗi lần mà các bạn mở ra mở vào như này nhá, đấy các bạn thấy không, nói chung là rất là khó luôn vì nó cứng hẳn như thế này. Nó sẽ thấy khi mà các bạn phải sử dụng nó thì các bạn sẽ hiểu được cái điều đấy. Thứ hai nữa là cái da Epson này thì mình cũng đã nói với các bạn rồi, vì nó khá là lady, khá là classy, cho nên là nó sẽ rất là phù hợp với những cái buổi tiệc quan trọng, hay là với một cái usage, tức là một cái cách sử dụng nó có một chút gì đấy tiệc tùng hơn, có một chút gì đấy formal hơn, có một chút gì đấy nó sang trọng hơn một chút. Nó không phải là một cái thứ mà everyday wear, nói thật. Vậy cho nên là mình nói thật với các bạn là mặc dù mình xài cái túi này rất là nhiều, bởi vì mình không có ke, bản thân mình thích mặc cái gì thì mình mặc, mình không muốn làm cái gì thì mình làm. Nhưng mà để mà nói nếu như mà đối với cả những cái cách sử dụng hàng ngày của các bạn ấy thì chắc chắn là cái em túi này nó sẽ classy hơn một chút, đi cần phải đi ở những cái khu mà nó sang trọng, nó sang chảnh hơn một tí. Còn cái việc xách túi Kelly đi chợ thì nó hơi hạn hẹp một tí. Mình thì cũng không đến mức mà xách túi Kelly đi chợ đâu, nhưng mà thỉnh thoảng tiện đi vào chợ thì mình mất đeo đấy. Rồi mình đi làm về xong rồi mình tiện mình vào chợ thì mình mất đeo túi này, nhưng mà ra nó cũng không phải là recommend cho lắm, hiểu không? Đó, thì cái em túi này về cái mặt sử dụng, cái em túi Go Tournée này ấy, thì phải nói rằng là em túi Go Tournée này là một cái em túi mà mình đang rất là yêu luôn. Thực sự hầu như là mình xài mỗi ngày luôn, bởi vì nó rất là sao nhỉ, nó rất là tiện đây trong cái việc mở ra mở vào đấy mọi người nhá. Mình sẽ thử thao tác cho mọi người thấy cái việc mở ra mở vào của nó, vì nó mềm cho nên rất là ok luôn. Đấy, dạ luôn, rất là mềm mại và rất là dễ dàng luôn. Đó, thì về cái em túi Go Tournée này nó là như vậy. Thì khi mà thì chắc là các bạn cũng đã biết về cái lịch sử của em túi Kelly này rồi đúng không? Thì cái em túi Kelly này lần đầu tiên ấy thì được ra mắt ở trong một cái phim, và cái phim này là do Grace Kelly lúc đó mới đang là diễn viên sử dụng cái túi này. Thì nó là một em túi Serlier, nhưng sau đó khi mà Grace đã trở thành công chúa rồi ấy, thì đã được lấy hoàng tử và trở thành công chúa rồi ấy, thì cái túi đầu tiên mà cô ấy sở hữu lại là một em túi Go Tournée mọi người ạ. Cái da mềm như thế này, da soft chứ không phải là cái em túi cứng này. Đó, thì mọi người cũng thấy rằng là có một cái phần nào đó không phải tự dưng mà khi người ta cầm để người ta quảng cáo thì người ta lại cầm quảng cáo cái túi Serlier, xong rồi khi người ta mua về người ta sử dụng, người ta lại mua cái túi Tournée về, Go Tournée về, đúng không mọi người? Thực ra thì đấy là kể lại cho mọi người biết câu chuyện mình thấy nó khá là thú vị thôi, chứ còn thực ra mà nói thì Serlier hay là Go Tournée hầu hết ngoài cái việc gu ra thì mình nên để ý đến cái phong cách sử dụng của nó, thì mình sẽ sử dụng được nhiều cái cách hơn. Mà mình đấy cũng là lý do vì sao mà tự dưng các bạn sẽ một lần các bạn quấn vào một cái túi Hermes, rồi bạn tiếp tục quấn tiếp, rồi sẽ tiếp tục quấn tiếp, rồi có Serlier rồi thì phải có Go Tournée, có Go Tournée rồi thì phải có size to hơn, size bé hơn, size như nọ size kia. Đấy, ví dụ như cái em này, em Serlier này đặt một cái ấy, là nó đẹp lung linh lộng lẫy luôn, cứ đặt vào. Mình thật với bạn, các bạn là mình rất hay để làm decoration nhà đúng không mọi người, mà kể cả bạn mình cũng đồng ý với việc đấy, bởi vì khi mà cái em túi này nó có một cái em túi nó để vào bên cạnh một cái bàn, ở trên cái bàn á, trên những cái commode ấy, nhìn trông nó cũng kiểu trông hộp nhìn trông rất là đẹp luôn. Hay là mình ước mơ là sẽ có thêm một em túi 25 Serlier, thêm một cái em túi 20 Serlier, rồi phải đi là cá sấu. Đấy, vậy mình cứ mong ước vậy thôi, có ai đánh thuế giấc mơ đúng không mọi người? Còn riêng về cái em túi Go Tournée này ấy, thì khi mà các bạn chọn hai cái túi, chọn cái phương án nào để mình chọn những cái túi đầu tiên là cho mình, thì mình nghĩ rằng là nếu như chọn lại, được phép chọn lại, thực ra thì bây giờ mình đã có cả hai rồi nên là mình có chọn lại hay chọn nữa chỉ là để nói chuyện cho vui thôi. Thì mình thấy rằng là cái em Go Tournée này thì nó kiểu như là nó rất là casual, mình đeo được khắp nơi và mình không bị chảnh chó quá mà nó không bị chảnh chọe
quá. Bởi vì khi bình thường á là mình đã thuộc dạng là một cái người mà ăn mặc hơi bị quá, hơi bị over một chút, hơi bị dress up một chút, thì mọi người thấy rằng là nếu như mà các bạn xem thôi không đừng nói chuyện Emily in Paris nha mọi người, để vì cô đấy là ngoại lệ rồi, thì mọi người để ý thì cái thời trang ở Paris thì họ khá là sober, khá là, tức là họ khá là một cái style rất là đơn giản, giản dị và sang trọng và từng tinh tế mọi người. Thì mình so với cả những cái người ở dân ở đây, nhất là ở Thụy Sĩ nữa, ở Geneva nữa, thì thôi lại càng toàn những cái màu mà rất là nhẹ nhàng. Đấy thì thành ra là để có một cái túi mà mình đeo mỗi ngày tiện mà nó không bị hút, không bị quá, không bị làm quá ấy, thì mình thấy rằng là cái túi Retourné này là một cái túi cực kỳ chất luôn. Mà cái size 25 này nó bé, nó xinh. Ngày xưa ấy thì mình thấy rằng là cái size này nó có quan trọng gì đâu, size nào mà chẳng được, size 25 chả để được cái gì, thà lấy size 28 còn hơn. Nhưng đấy là cũng là một phần mà đến lúc cũng có thể là bởi vì cái ngày mà mình bắt đầu mình mơ ước đến túi Hermes là cái thời đấy thì những cái túi to nó còn đang là kiểu lên ngôi. Bây giờ thì càng ngày các túi nó còn nhỏ đi, thì mình cũng sẽ bị một cái gọi là cái chiều hướng về thời trang, về mốt nữa, về cái mốt năm nay này, mốt năm nay kia, thì cái mốt dạo này nó đang là cái túi nhỏ thì mình sẽ thích cái túi nhỏ hơn. Nhưng mà mình đã từng thấy một cái túi K2 32 và 35 ấy, nó to, nhìn trông nó cũng đẹp lắm mọi người, không phải là nó không phải là kiểu như bị to quá đâu, không bị khổng lồ đâu, nhìn trông nó sẽ khác nhau. Còn thực ra mà nói thì sở hữu bất kỳ một cái túi nào của Hermes cũng đều là một cái sự may mắn mọi người ạ. Về cái mặt sử dụng thì mình nhấn mạnh với các bạn là sẽ có hai cái cách mà sử dụng hai cái em túi này hoàn toàn khác nhau. Bây giờ hiện tại thì hầu như everyday wear là mình xài túi này, còn cái túi này thì mình sẽ xài những cái dịp mà nó trông có vẻ formal hơn một chút, bởi vì thường mình sẽ đeo quai đeo. Còn hai cái túi Birkin thì hầu như là mình, một là để đi máy bay, hai là để đi những cái lúc mà mình đi ô tô nhiều hơn. Chứ còn ở Paris thì mình không hề đi ô tô mà chỉ có đi Uber với cả đi tàu thôi, thì phải có quai đeo. Thì cái quai đeo, đấy nói đến chuyện quai đeo thì muốn chia sẻ luôn với các bạn là cái quai đeo này thì cái đây thì mình thay cái quai đeo chính của cái túi này bằng cái quai đeo phụ này ấy, cái quai đeo mình mua thêm ấy, thì cái chiều dài của nó tiện hơn rất là nhiều. Đó. Thì mai mình sẽ đi sắm thêm một cái dây đeo như thế này cho cái em túi Kelly này của mình. Lúc đầu mình cứ đòi là phải mua được một cái dây nào nó phù hợp với cả hai bên, nhưng mà nghĩ lại đâu có phù hợp được, bởi vì cái này là bạc còn cái này là vàng, thì làm sao mà nó hợp lý được. Đấy thì mình sử dụng cái túi này, hầu như ấy, cái chiều dài của nó rất là tiện luôn mọi người. Đây mọi người ạ. Đấy, thì mình thấy rằng mình bỏ thêm cái quai này theo rất là tiện. Thì đó là những cái chia sẻ của mình về hai em túi Serlier và Retourné. Thì mình hy vọng rằng là những cái chia sẻ này của mình sẽ có ích cho những cái bạn nào mà đang trong một cái quá trình mà vẽ lên cái túi Hermes đầu tiên của mình. Thì chính bản thân mình cũng từng là mắc phải rồi, nhưng mà tuy nhiên ấy, đấy là những cái gì mà mình kiểu mong muốn thôi. Chứ còn đã nói với các bạn rồi, khi mà các bạn vào store Hermes mà mình bảo là mình chỉ thích Serlier thôi, thì sẽ có hai phương án. Một là bạn sẽ được ngay một cái túi Serlier. Phương án thứ hai là bạn có tô và bạn không được lấy. Cuộc chơi nào nó cũng phải có rủi ro của nó, đúng không các bạn? Khi mà các bạn đến với cái thương hiệu Hermes, mà các bạn có may mắn có được một cái hẹn với cả thương hiệu Hermes, mà các bạn vẽ ra cho người ta thấy rõ ràng về cái túi trong mơ của bạn ấy, thì các bạn sẽ có nhiều phần trăm có được nó hơn rất là nhiều. Tuy nhiên trong trường hợp mà cái túi đó phải available, và các bạn biết không, thực sự mà nói mình thấy nó là một cái kiểu như luck ấy, như là một cái sự may mắn ấy, chứ không phải chỉ đơn giản chỉ là bạn cứ ra ngoài bạn mua rất nhiều đồ, nhiều tiền ở thương hiệu Hermes bạn sẽ có được. Mình biết rất nhiều người chi rất nhiều tiền rồi nhưng vẫn chưa có cơ hội để mua được nó, hoặc là nó phải build trong một cái thời gian rất là dài và dần dần từng bước một, chứ không phải là cứ đùng một cái các bạn nói tôi muốn mua một cái túi này tôi sẽ phải có được. Tất nhiên các bạn sẽ có được điều đó, nhưng các bạn phải đi mua qua reseller chứ không thể mua từ store Hermes theo những gì bạn mong muốn. Còn nếu như mà các bạn có được tất cả những cái gì mà bạn muốn trong cái lần đầu tiên vào store, thì mình nghĩ rằng là các bạn quá may mắn. Như cái em túi này của mình ấy, cũng phải nói rằng là mình là một người cực
kỳ may mắn luôn khi mà mình có được, mà cũng không phải là lần đầu tiên nha, mình đã mua được một cái túi Constance trước đó rồi mới bắt đầu mua được cái túi này của mình, chứ cũng không phải là lần đầu tiên là mình có được đâu. Nhưng mà cái túi này ấy, thì mình đã từng chia sẻ trong cái clip unbox của mình rồi ấy. Thì là chiếc túi này khi mà mình nói ra, tức đây chính là cái gì mà mình mơ ước, tức là cái gì mình vẽ ra cho cái cô bán hàng đấy, và cô lấy đúng cái này luôn, thì thực sự là rất là may mắn luôn. Nhưng mà cái giấc mơ đấy, cái sự may mắn nó không phải là có ngay được trong tức thì, mà nó cũng làm mất thời gian, tức là nó cũng phải sau rất nhiều lần tăng ta chip, chứ không phải là bùng phát là được luôn, đúng không mọi người? Ok, đó thì là một số những cái chia sẻ của mình. Video này thì mình xin phép kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến tận giờ phút này, và nhớ comment phía bên dưới cho mình biết là các bạn đã xem đến tận giờ phút này các bạn nhé. Còn bây giờ thì xin phép được hẹn gặp lại các bạn ở trong những video clip sắp tới. Bisous bisous bisous.